Như vậy là sau rất nhiều tháng chờ đợi thì bây giờ chúng ta đã có hình ảnh đầu tiên về chiếc Yamaha dùng động cơ V4 đang được thử nghiệm ở MotoGP. Tin đồn về chuyện Yamaha làm động cơ V4 đã râm ran từ năm ngoái và năm nay thì Yamaha cũng đã xác nhận là họ đang phát triển một chiếc xe sử dụng động cơ V4. Chiếc Yamaha YZR-M1 đang thi đấu ở MotoGP là chiếc xe duy nhất sử dụng động cơ 4 xi lanh thẳng hàng, và trong cuộc chiến với những chiếc xe sử dụng động cơ V4 như là Ducati Desmo Cadici GP, Aprilia RSGP, KTM RC16 hay như là đối thủ nội địa Honda RC213V thì chiếc Yamaha M1 cảm thấy quá là đuối trong việc solo cùng Bolero, có nghĩa là khi mà cùng nhau tranh tài thì thực sự là chiếc M1 không có cửa so với những chiếc xe sử dụng V4. Những chiếc xe sử dụng động cơ 4 xi lanh thẳng hàng sẽ có lợi khi mà chạy phân hạng, đặc biệt là những trường đua mà có những khúc cua hết sức là mượt mà, bay bướm như là Mugello hay là Jerez hay là Le Mans. Thì như các bạn cũng thấy là Fabio Quartararo đã có những màn trình diễn rất là ấn tượng trong những trận đua vừa qua ở khía cạnh là chạy phân hạng. Nhưng mà với điều kiện là không có chiếc xe nào chạy ở đằng trước. Còn khi mà vào đua rồi thì lợi thế của những chiếc xe 4 xi lanh thẳng hàng gần như là không còn tồn tại. Tại vì xung quanh những chiếc xe 4 xi lanh thẳng hàng đều là những chiếc xe V4 nên là họ không có đủ không gian. Cụ thể ở đây là những tay đua của Yamaha không có đủ không gian để mà sử dụng thế mạnh của M1 và họ phải chạy theo kiểu của những chiếc xe sử dụng V4. Điều này là phản bản năng, phản khoa học nên là kết quả anh em cũng có thể thấy được là Yamaha đang vật lộn khá là nhiều ở mùa giải năm nay. Rồi bây giờ đặt bối cảnh như vậy để chúng ta thấy là Yamaha quyết tâm phát triển một chiếc xe sử dụng động cơ V4 cho bằng chị bằng em. Như hình ở đây các bạn cũng có thể thấy đây là hình ảnh độc quyền của nhà báo Matt Osley. Nhà báo Matt Osley thì rất là nổi tiếng trong cộng đồng MotoGP và mình cũng học được rất là nhiều kiến thức, nội dung từ nhà báo Matt Osley. Những video về động cơ V4 và động cơ 4 xi lanh thẳng hàng khác nhau như thế nào, điểm lợi, điểm bất lợi của hai động cơ này ra làm sao thì mình đã làm video trong cái kênh YouTube cũ rồi, nhưng mà đáng tiếc là kênh YouTube đó bị mất rồi, cho nên là bây giờ cũng không thể nào mà tìm lại được nữa. Nên anh em hãy ủng hộ mình bằng cách là nhấn nút đăng ký kênh YouTube này để mà chúng ta cùng bước tiếp một hành trình mới ha. Ở đây anh em cũng có thể thấy là bộ cánh của chiếc Yamaha V4 này, chúng ta tạm gọi là Yamaha V4 ha. Mình không biết là Yamaha sẽ đặt tên như thế nào cho chiếc xe V4 của mình. Anh em có đề xuất gì về việc đặt tên chiếc xe mới của Yamaha V4 thì anh em cứ để vào trong phần bình luận của video này ha. Chẳng hạn như là YZR V4 hoặc là YZR V4S hoặc là cái gì đó, anh em cứ để vào trong phần bình luận này. Và nếu mà Yamaha đọc được thì có thể là họ sẽ cân nhắc lựa chọn của anh em. Quay trở lại với chiếc xe Yamaha V4 thì bộ cánh của chiếc xe này coi như là đem xuống từ chiếc M1. Đây chỉ là phiên bản thử nghiệm thôi, cho nên là cũng chưa thể gọi là trơn tru hoặc là chưa có thể gọi là hoàn chỉnh như là những chiếc xe khác được. Kiểu như là Yamaha lấy bộ cánh từ M1 xong sau đó điều chỉnh một vài thứ cho nó phù hợp với cấu trúc hình học của động cơ V4. Anh em cũng có thể thấy là phía trước của chiếc xe nó hẹp hơn so với M1. Tại vì 4 xi lanh thẳng hàng thì dĩ nhiên là cái bề ngang của chiếc xe nó sẽ lớn hơn. Trong khi đó động cơ V4 thì chỉ có 2 xi lanh ở đằng trước và 2 xi lanh ở đằng sau, cho nên là phần trước của chiếc xe nó sẽ hẹp hơn, gọn hơn.
Và ở phía sau thì mọi người cũng có thể thấy được là ống bô rất là đặc trưng của những chiếc xe V4, đó là ống bô bắt từ hai xi lanh sau, sau đó ra hai ống, sau đó gộp thành một ống. Ở phía dưới thì là ống bô của hai xi lanh trước, nên anh em sẽ cảm thấy rất là quen thuộc với những chiếc xe V4 khác đang thi đấu ở MotoGP, chẳng hạn như là KTM RC16 hay là Aprilia RS GP. Chiếc xe Yamaha V4 này thì đang được chạy thử nghiệm ở trường đua Brno, Cộng hòa Séc. Trường đua này sắp tới sẽ quay trở lại MotoGP trong 1-2 tuần nữa, mình không nhớ lịch chính xác. Nhưng mà Yamaha muốn tranh thủ cơ hội này để thử nghiệm chiếc xe mới của mình. Người chạy ở đây đó chính là Augusto Fernandez và có cả Andrea Dovizioso. Tay đua đã trở thành test rider của Yamaha sau khi mà ký hợp đồng ở chặng Mugello đó. Alex Rins và Miguel Oliveira cũng có mặt ở Brno để mà chạy thử, nhưng mà chạy thử M1 thôi, chứ không phải là chạy thử Yamaha V4. Không biết khi nào thì tay đua số 1 của Yamaha là Fabio Quartararo sẽ được trên tay, trên mông, trên chân chiếc Yamaha V4 này. Thành tích của Yamaha V4 ở trường đua Brno thì đâu đó chậm hơn 3 giây so với Yamaha IZR M1. Nhưng mà anh em cũng nhớ đây chỉ là phiên bản thử nghiệm thôi, chưa có gì gọi là hoàn chỉnh cả. Yamaha chắc chắn rồi sẽ theo đường hướng phát triển của Ducati. Thứ nhất là người chịu trách nhiệm cho dự án V4 của Yamaha đó chính là Max Bartolini, xin lỗi anh em, nhớ không kịp. Max Bartolini trước đây là cánh tay phải của Gigi Dall'Igna trong 10 năm ở Ducati, sau đó thì đầu quân cho Yamaha. Lý do thứ hai đó là chiếc Desmo GP của Ducati bây giờ là chiếc xe benchmark, có nghĩa là tất cả những chiếc xe sử dụng V4 khác phải nhìn vào chiếc xe này để mà phát triển chiếc xe của họ. Nó gần như rất là tiệm cận sự hoàn hảo, nên các hãng xe khác phải nhìn vào Ducati làm gì để mà theo đó phát triển. Họ sẽ có những ý tưởng riêng, nhưng mà tự chung lại thì nền tảng vẫn là chiếc Desmo GP. Anh em thấy là Yamaha đang làm tất cả mọi thứ, đang đẩy nhanh tất cả mọi thứ để mà có thể quay trở lại với đỉnh cao MotoGP càng sớm càng tốt. Và bây giờ thì họ nhận được khá là nhiều sự ưu ái để mà phát triển song song cả M1 và V4. Mình hy vọng là sắp tới Fabio Quartararo sẽ được chạy thử chiếc xe này, và chiếc xe này sẽ được đem ra chụp hình công khai một cách coi như là danh chính ngôn thuận để cho anh em chiêm ngưỡng được chiếc xe V4 của Yamaha là như thế nào. Và thực sự thì hy vọng là từ đây đến cuối năm chiếc xe này có thể tham gia chính thức một chặng GP nào đó để xem sức mạnh của nó ra làm sao. Và hy vọng là Yamaha sẽ tiếp tục nghiên cứu và phát triển để mà sang năm coi như là tham gia luôn, và từ đó là đặt nền móng cho mùa giải 2027 khi mà luật chơi MotoGP thay đổi. Anh em hy vọng gì ở Yamaha V4 và anh em thấy chiếc xe mới của Yamaha như thế nào thì hãy để vào trong phần bình luận của video này nha. Và dĩ nhiên rồi, một phần rất là quan trọng đó là anh em hãy nhấn nút đăng ký để chuông để theo dõi những video mới nhất của mình và ủng hộ mình trên hành trình mới. Cảm ơn anh em rất là nhiều và chúc anh em một buổi tối tốt lành.